Tiếng chuông thứ ba sư thấy cứ sơ hở là hỏi: vậy bạn đã đi thi quốc tế chưa? Ủa alo, có phải tuổi con cua đâu mà sao ngang quá vậy? Tỉnh luôn 3 hồi chuông trống bát nhã sư thấy. Cấu hình á thì thân thiện dễ mến, mà mở miệng ra là vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng.